cô bé tình cờ phát hiện một con sói đang dần đến gần anh. Giây tiếp theo, sói đói vẫn ngậm một bàn tay cụt trong miệng. Không ngờ nó lại từ từ đặt bàn tay lên giường bệnh. Rồi đôi mắt anh mở to và mở cái miệng đẫm máu của mình. Chỉ nửa giờ trước cô bé vô tình thò đầu ra ngoài cửa sổ để tránh bị truy đuổi. Hơn nữa, tên sát nhân lại mỉm cười với mình, tiến lên một bước và xem. Kẻ giết người nhắc nhở cô gái rằng gã rất nguy hiểm, có thể bị ngã chết hoặc bị tàn tật. 그러지 말고 이 삼촌한테 와야. 이? 분노. Nhưng giây tiếp theo, may mắn thay, không có nguy hiểm. Cô gái hoảng sợ bỏ chạy thoát thân. Điều bất ngờ hơn nữa là đột nhiên có một chiếc ô tô lao tới. Cô gái bị đụng bất tỉnh, nhanh chóng được đưa đến bệnh viện. Khi cô gái thức dậy, mơ màng thấy cảnh sát đang nói chuyện về chú cô. 친인척으로 삼촌이 하나 있기는 한데 몇 년째 해골자예요. 작년에 주민등록부 말소된 사람. Nhưng điều kỳ lạ hơn nữa là đêm nay, cô gái tỉnh dậy từ giường bệnh, vô tình phát hiện một con sói xuất hiện trước mặt. Sau đó cảnh đầu tiên xảy ra, nhưng may mắn thay đó chỉ là cơn ác mộng. Nhưng mối nguy hiểm lại âm thầm ập đến. Đúng lúc này sát thủ Thường Mậu đã tới cửa. Anh lặng lẽ bước vào khu bảo vệ và đặt ống giảm thanh vào khẩu súng lục, lật trang trên giường bệnh tìm cô bé. Cô bé đã mất tích. Hóa ra Ghi Đến An đã chạy trốn. Cô bé vội lao xuống cầu thang, nhưng kẻ sát nhân vẫn lần theo dấu vết. Điều tôi không ngờ tới là cô gái vô tình chạy tới nhà xác để trốn tại. Cô bé lao vào mà không suy nghĩ nhiều. 나 차지 못 봤어. 저리에서 데리고 나갈게. 여기야. 与此同时， Ghi Đến An đã mở tủ. Thật là một sự trùng hợp ngẫu nhiên. Thi thể nằm bên trong chính là mẹ của Ghi Đến An. 엄마? Vào thời điểm quan trọng, không ngờ đồng bọn của hắn đã đến. 뭐예요? 대기하라 했지요. Nhưng giây tiếp theo, nghe mưa đạn ngoài kia, cô gái chỉ biết ôm chặt lấy thân hình mẹ, mong có thể tìm được cảm giác an toàn từ mẹ. Chẳng mấy chốc tiếng súng bên ngoài đã dừng lại. Bác từ từ mở tủ, ông nhanh chóng bế cháu gái đang lạnh cả người lên. Sau đó thi thể được từ từ đưa vào tủ. 눈 감아 정지야. 이제 집에 가자. Một tháng sau, chú mang Ghi Đến An ra khỏi nhà. Sau khi chạy được 10 giờ, ông Tô cuối cùng đã đến biệt thự xa xôi ở ngoài ông này. 내려. Không ngờ Ghi Đến An vừa bước vào cửa đã ngã xuống, nhưng chú anh chỉ lạnh lùng nhìn cô. 잘 들어 정지야. 나는 너의 엄마 아빠가 아니야. 될 수도 없고. 그러니까 난 엄마 아빠가 너한테 해줬던 것들을 역시 해줄 수 없다는 뜻이기도 해. Chị An đành phải đứng dậy thu dọn đồ đạc. Nhưng chú chỉ là người ít nói và mềm lòng. Anh ấy luôn yêu thích sự an toàn. Do để lại di chứng chấn thương nặng nề, Ghi Đến An đã không nói chuyện một lúc lâu. 해리성 기억상실증을 동반한 실효증으로 보이는데 신체적 문제가 있어 보이진 않고 부모를 동시에 잃으면서 그에 따른 충격으로 인한 외상 스트레스가 원인이 된 것 같습니다. Nhưng chú cô cảm thấy rất có lỗi. Chú ấy nghĩ mọi chuyện là lỗi của chú ấy. 학교 생활에 크게 문제가 되진 않지만 그래도 지안이가 말을 못하다 보니까 지켜보면 애로사항들이 좀 있는 것 같아요. Các bạn cùng lớp đều cười nhạo Ghi Đến An là người câm. 지는 이래도 안 말을 못한다니까. May mắn thay, cậu ấy luôn đến giúp đỡ vào thời điểm quan trọng nhất. 괜찮아? Ghi Đến An vẫn im lặng rời đi. 신내 엄마. 아빠가 칼로 찔러 죽인 거래. 사람줘서 아빠는 장례식장 옥상에서 뛰어내려 자살하고. 진짜? 너희 엄마한테 물어봐. 이거 이쪽 사람들 다 아는 얘기라니까. Không ngờ lúc nàng Ghi Đến An lại tức giận, trực tiếp hất gã béo xuống đất. 내가 융화되지 못하고 겉도는 게 제 눈에는 자꾸 보이더라고요.
nhưng có vẻ cả hai đều rất bướng bỉnh. Hai người sẽ đi ngang qua tủ lạnh, giao tiếp bằng cách viết trên nhãn dán. Nhưng thỉnh thoảng giáo viên vẫn mời chú đến trường. 근데 정지현 스스로 해결해야 될 문제라고 생각합니다. Giáo viên cũng bối rối. Cha mẹ lại để con tự giải quyết vấn đề bắt nạt. Nhưng hôm đó nghĩ đến An bị học sinh nhốt dưới tầng hầm, chú vẫn lao vào cứu cô. Sau khi trở về nhà, chú đã làm cho Ghi đến ăn món ăn yêu thích của cô, đó là món thịt ba chỉ. Cô gái lên tiếng lần đầu tiên sau một thời gian dài. Chú mỉm cười vui vẻ,